năm 2016, người Đức đến đất nước Maroc, phía tây bắc châu Phi. Ở đó, họ kéo theo hàng trăm người dân bản địa cùng mắc lưới trên khắp các dãy núi. Tại sao người Đức lại phải đến châu Phi mắc lưới trên núi? Mắc lưới trên núi châu Phi rốt cuộc có tác dụng gì? Hãy cùng Hi-Tech Amazing đi tìm hiểu trong video hôm nay nhé! Như chúng ta đã biết, Sahara là một trong những môi trường hạn hán và khắc nghiệt nhất trên trái đất. Đây là sa mạc nóng lớn nhất thế giới, với diện tích 11 triệu km2, lớn hơn cả diện tích châu Đại Dương. Ở rìa sa mạc Sahara, phía tây nam Maroc, dãy núi Anti-Atlas nhận được lượng mưa ít hơn 140 mm một năm, chỉ bằng 10% so với mức trung bình toàn cầu, khiến đây trở thành một trong những nơi khô hạn nhất ở Maroc và dễ bị hạn hán nghiêm trọng. Trong nhiều năm, hạn hán ngày càng gia tăng, sa mạc ngày càng lan rộng và mực nước ngầm liên tục hạ thấp. Ở vùng này, có đến 60% người dân không có nước sinh hoạt trong nhà và nước có thể không an toàn để uống hoặc sử dụng trực tiếp. Các ngôi làng trên sườn núi được nối với nhau bằng những con đường xấu. Ở đây, các nhóm người bản địa chủ yếu sống bằng nghề nông như nuôi ong, thỉnh thoảng trồng lúa mì, lúa mạch, nuôi dê, nuôi gà. Việc thiếu nước và hạn hán nghiêm trọng đã khiến cho việc canh tác trở nên khó lường, do đó nam giới buộc phải tìm việc ở các thành phố. Các ngôi làng hầu như chỉ có phụ nữ, trẻ em và người già sinh sống. Hàng ngày, những người phụ nữ ở đây phải đi bộ đến một giếng nước cách đó hơn 3 dặm để lấy nước sạch. Nhưng những giếng nước này cũng đang dần khô cạn vì mực nước ngầm đang giảm mạnh. Việc cải thiện nguồn cung cấp nước sạch và nước uống là vô cùng cấp thiết. Nước mưa được thu thập trong các bể chứa nhỏ trong nhà, được sử dụng để uống, nấu ăn và cho gia súc thường là không đủ. Tuy nhiên, một công nghệ cải tiến mới đang biến tình trạng khan hiếm nước thành việc mang lại nguồn nước uống an toàn cho vùng Sahara ở Tây Nam Maroc. Trong video này, chúng tôi sẽ cho bạn thấy cách họ tạo ra nguồn nước sạch dồi dào trên sa mạc. Một nhóm các nhà khoa học Đức thuộc tổ chức Wasserstiftung sau khi đến đây đã phát hiện vùng đất lân cận Đại Tây Dương và dãy núi Atlas thường có sương mù dày đặc. Sau khi khảo sát thực tế, họ tìm thấy khối lượng lớn rêu trên đỉnh núi và trên các thân cây. Theo như những gì phân tích được thì những thứ này đều có chỉ số cực tốt, chứng minh nơi này hoàn toàn có thể tạo ra nguồn nước dồi dào. Vì thế, nhóm các nhà khoa học Đức đã đưa người Maroc chọn địa điểm để bắt đầu làm việc. Trải qua 18 tháng, các nhà khoa học đã thử nghiệm đủ các loại lưới khác nhau, cuối cùng chọn được loại lưới 3D này. Các tấm lưới này được lắp trên các khung thép kiên cố, kèm với đó là hệ thống thu nước từ sương mù. Hệ thống thu nước từ sương mù này có tên là Cloudfisher. Đây là hệ thống thu nước đầu tiên có thể chịu được sức gió lên đến 120 km/h. Nó được lắp ráp nhanh chóng và dễ dàng, không tiêu tốn năng lượng và cần rất ít bảo trì. Tất cả các vật liệu được sử dụng đều là loại thân thiện với môi trường. Khi gió thổi qua, sương mù sẽ bị chặn lại bởi các tấm lưới, sau đó ngưng tụ lại tạo thành những giọt nước sương. Những giọt sương này sẽ rơi xuống bể chứa bên dưới, rồi đi theo đường ống nước đổ về một bể chứa cách đó 26 km. Những giọt sương sau khi được thu hoạch sẽ thông qua hệ thống cấp nước, phân chia cho từng hộ gia đình trong các ngôi làng. Theo chia sẻ của những người dân sống tại đây, trước đây họ phải dành 3 đến 4 tiếng mỗi ngày để đi lấy nước. Bây giờ chỉ cần vặn vòi là có nước để giặt giũ, nấu ăn. Ngoài ra, nước sương còn được sử dụng để tưới cây, trồng trọt. Nhưng nước sương không miễn phí, người dân phải trả tiền nước trước, và dùng càng nhiều thì giá nước càng cao, cũng giống như giá điện ở Việt Nam vậy. Làm như vậy cũng là để ngăn họ lãng phí tài nguyên nước. Từ mùa xuân năm 2016 đến cuối năm 2018, người Đức đã xây dựng hệ thống gom nước từ sương mù lớn nhất thế giới tại Maroc, với hơn 1.590 m2, cung cấp nước sạch cho 15 ngôi làng, với 1.250 nhân khẩu và một trường học, cũng như nước cho canh tác nông nghiệp và khoảng 7.000 vật nuôi.
nước sương mù thu được đạt chất lượng nước uống theo tiêu chuẩn của WHO. 4 bể chứa trên núi đảm bảo cung cấp đủ nước vào mùa khô. Ngoài việc xây dựng 31 Cloud Fishers, tổng cộng 26 km đường ống đã được lắp đặt, cùng với đó là 5 bể chứa, tổng dung tích gần 1.000 mét khối đã được xây dựng. Mỗi mét vuông, trung bình mỗi năm thu được 22 lít nước. Với 31 Cloud Fisher sẽ tạo ra hơn 36.000 lít nước mỗi ngày. Nếu tích trữ liên tục trong nhiều năm thì con số này không hề nhỏ. Mà hệ thống Cloud Fisher này không cần bảo trì, cũng không tiêu tốn năng lượng để vận hành. Về cơ bản chính là đầu tư một lần dùng được mãi mãi. Ngoài Maroc ra, thì nhiều quốc gia khác cũng đang sử dụng bộ Cloud Fisher này để thu gom nước ngọt như Bolivia, Chile, Ethiopia, Ghana, Ấn Độ, Senegal, Zimbabwe, Uganda. Nhờ có bộ thu nước từ sương mù, nguồn nước được cung cấp liên tục đến mỗi hộ gia đình. Họ có quyền quyết định sử dụng nước vào bất cứ mục đích gì như cho gia súc uống hay tưới cây. Tình hình nước được cải thiện, đi kèm với đó là nguồn thu nhập của người dân ở đây cũng được tăng thêm đáng kể, vì giờ đây họ đã canh tác được trên chính vùng đất của mình. Một số nam giới đã bắt đầu trở về làng của họ. Hiện nay, khoảng 40% dân số thế giới phải đối mặt với tình trạng thiếu nước. Điều đó có nghĩa là khoảng 2 tỷ người không có nước uống đảm bảo vệ sinh, mặc dù thực tế hành tinh của chúng ta được bao phủ bởi 70% các vùng nước. Chỉ 3% lượng nước trên thế giới thực sự là nước ngọt. 2/3 trong số này chúng ta không thể sử dụng vì chúng là nước bị đóng băng. Do đó, việc thu gom nước từ sương mù đã trở thành một công nghệ ngày càng quan trọng trong việc tìm kiếm các nguồn nước uống mới trên toàn thế giới. Hệ thống Cloud Fisher hiệu quả cao có thể cung cấp cho người dân ở nhiều quốc gia nguồn nước uống sạch và rẻ, từ đó giúp cải thiện chất lượng cuộc sống của người dân ở những vùng đất khô hạn. Nước chính là nguồn tài nguyên vô giá, tuy nhiên chúng lại không vô tận. Thế nên, tiết kiệm nước luôn là vấn đề cần thiết phải làm với mỗi chúng ta. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của High Tech Amazing.